Ừ. Làm gì mà không nói chuyện vậy? Chữ đầu tiên đại bàng. Chữ thứ hai dạ dày. Bởi vì em không, anh không nói cho anh, không chụp hình, không đăng trên mạng. Khóa ghế hả? Vì vậy em không với anh nói chuyện. Vì vậy em không nói chuyện với anh. Ôi, như vậy là đang nói chuyện với anh đó, biết chưa? Không phải sao? Kít. Rõ ràng là vậy mà. Sao lại không nói chuyện? Em mang gậy tự sướng đến làm gì vậy? Em... Được rồi, không nói thì không nói. Mà không đúng nha. Ê, ở đây nói gì cũng là địa bàn của anh. Em muốn làm gì cũng phải nói với anh một tiếng. Ngại quá đi. Di nguyện của ông nội mỗi người một nửa nên cũng là của em nha. Em phá lời thề rồi. Em vừa nói chuyện với anh đó. Tôi Quốc Kiến, anh phiền quá đi. Xin chào mọi người. Mọi người thấy ruộng muối có đẹp? Được, bây giờ mình... Anh cố tình có phải hay không hả? Anh cố tình có phải không? Ai kêu em không nói chuyện với anh chi? Ê. Không nói chuyện với anh thật sao? Vẫn không chịu nói hả? Làm gì có ai như vậy chứ? Ai kêu em không nói chuyện với anh? Em không nói chuyện với anh cũng không được hôn người ta. Anh làm vậy phạm quy rồi, phạm quy rồi. Vậy cũng phạm quy sao? Nhưng mà bây giờ ruộng muối cũng không còn gì. Sao không đợi muối phơi ra rồi quay? Nếu như anh không phơi ra được muối thì phải làm sao đây? Cứu mạng! Cứu mạng! Cứu mạng! Cứu mạng đi, cứu mạng! Nam Nguyệt Lễ, em quấn kín người làm cái gì vậy? Đêm hôm không chịu mở đèn lại quấn khắp người nữa, làm cho anh nghĩ. Nghĩ gì hả? Không có gì. Làm gì dữ vậy? Ăn trúng thuốc nổ hả? Kỳ cục. Có chuyện gì hay không? Anh có thể giúp em một việc hay không? Nè, em cầm hết gói của ngôi nhà tình yêu về nhà. Mẹ em có biết không vậy? Trời ơi, thiếu có mấy cái mẹ của em không phát hiện đâu. Quan trọng là như thế này có tác dụng hay không?
Đương nhiên. Nè, anh đừng coi thường quy luật của búp bê cầu nắng, linh nghiệm lắm đó. Trước kia chỉ cần thấy trời sắp mưa, em và chị Hà Âu có cả Tiểu Mã cùng nhau treo búp bê cầu nắng. Kết quả là trời không mưa thiệt. Lợi hại chưa? Anh thấy đây chỉ là sản sinh thêm rắc rối thôi. Nếu như có tác dụng thiệt á, cả thế giới đều không mưa rồi. Ờ, sao vậy? Đưa anh coi, đưa anh coi. Đưa anh. Sát trùng, chịu khó một chút. Gần đây anh phát hiện chuyện ông nội muốn anh làm không hề đơn giản chút nào hết. Xin lỗi nha. Sao anh tự nhiên lại xin lỗi em? Quay về đến giờ được 3 tháng rồi. Ruộng muối vẫn chưa phơi ra muối. Mùa triều dân cũng sắp qua rồi. Tiếp đến tháng 6 tháng 7, thời tiết càng không ổn định nữa. Nếu như bây giờ không phơi ra muối á, tiếp đến lại đến mùa triều nhỏ. Mùa triều nhỏ kết thúc vẫn chưa phơi ra thì vậy một năm nay cũng chỉ kết thúc như thế này. Nhưng cứ cho là năm nay anh không phơi ra muối, năm sau anh vẫn có thể phơi ra mà. Anh sợ không còn thời gian nữa. Anh nói câu này là có ý gì hả?